Trải nghiệm đi cắm trại ở một nơi chỉ cách Hà Nội 1 tiếng đi xe máy. Hôm bọn mình đi thì đúng là thời tiết chiều lòng người mà. Trời dù hơi rét nhưng mà vẫn có nắng ấm, thế nên là chạy xe máy rất là phê luôn. Chúng mình đã thuê hết đồ cắm trại ở đây rồi, thế nên là chỉ cần mang đồ ăn theo thôi. Khúc này là đang dừng lại để lấy đồ cắm trại này. Trời ơi, nó đây rồi các bạn ơi, đây là khu cắm trại. Thế với các bạn là nhìn ở ngoài còn đẹp hơn trên ảnh rất là nhiều luôn á. Ở đây còn cho thuê cả bếp nướng nữa, thế nên khuyên các bạn nên chuẩn bị đồ nướng để mang theo nhá. Nhìn có hơi cháy một chút nhưng mà tôi đảm bảo là ngon. Đến đây rồi mà không đi chèo sắp thì tôi thấy đúng là phí phạm. Vâng, và đứa phí phạm đấy là tôi, bởi vì tôi ngồi thuyền hơi chứ không chèo sắp các bạn ạ. Hoàng hôn ở trên hồ Đồng Đò thì rất là đẹp, còn con bé không biết chèo thuyền hơi này thì không. Tôi đã quay vòng vòng trong cái hồ này được 2 tiếng đồng hồ rồi, và tôi nghĩ là mình nên dừng lại thôi. Sau đó chúng tôi lên bờ và ngồi nói chuyện với nhau rất là lâu. Công nhận là khung cảnh ở đây nhìn cực kỳ chill, đã vậy lại còn rất gần Hà Nội nữa, thế nên là hứng một cái có thể xách xe máy rủ nhau đi một cách dễ dàng, tag bạn thân vào và rủ đi ngay thôi nào.
fresh type of flow. Wrist icicle, ride deck bicycle. Come true, yo. Get you this type of. It was just like a movie. It was just like a song when we were young. Khóa 4 đã chính thức thông qua bản hiến pháp 1980. Hiến pháp 1980 gồm lời nói đầu 147
định mão 405.